COVID-19 hôm nay, 49 tỉnh có ca mắc, tiêm vaccine đạt 1,5 triệu mũi ngày. Ngày 19 tháng 10, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 3.027 ca mắc mới COVID-19 tại 49 tỉnh thành. Với 1.220 ca cộng đồng, các ổ dịch tại Phú Thọ đến nay vẫn chưa xác định nguồn lây. Tính từ 17 giờ ngày 18 tháng 10 đến 17 giờ ngày 19 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.034 ca nhiễm mới. Trong đó 7 ca nhập cảnh và 3.027 ca ghi nhận trong nước, giảm 132 ca so với ngày trước đó tại 49 tỉnh, thành phố. Có 1.220 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 907, Bình Dương, 500, Đồng Nai, 371, Sóc Trăng, 200, An Giang, 134, Tây Ninh, 104, Kiên Giang, 92, Tiền Giang, 79, Đồng Tháp, 65, Phú Thọ, 59, Long An, 51, Trà Vinh, 45, Bạc Liêu, 41, Cà Mau, 39, Khánh Hòa, 38, Lâm Đồng, 34, Gia Lai, 33, Cần Thơ, 24, Thanh Hóa, 23, Hà Nam, 21, Bình Thuận, 16, Vĩnh Long, 15, Hậu Giang, 14, Quảng Nam, 12, Bến Tre, 12, Hà Nội, 11, Quảng Ngãi, 11, Bình Định, 10, Ninh Thuận, 6, Nghệ An, 6, Bà Rịa, Vũng Tàu, 5, Đắk Nông, 5, Bắc Ninh, 5, Quảng Bình, 5, Hà Tĩnh, 4, Ninh Bình, 4, Nam Định, 3, Bình Phước, 3, Hải Dương, 3, Phú Yên, 3, Quảng Trị, 3, Đà Nẵng, 2, Sơn La, 2, Thừa Thiên Huế, 2, Lào Cai, 1, Yên Bái, 1, Lai Châu, 1, Điện Biên, 1, Thái Bình, 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.272 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 870.255 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.838 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 865.558 ca, trong đó có 792.029 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 2/62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Hòa Bình, có 17 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Kon Tum, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Đà Nẵng. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 419.599, Bình Dương 226.353, Đồng Nai 59.386, Long An 33.857, Tiền Giang 15.184. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.866 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 794.846 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.522 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.186, thở oxy dòng cao HFNC 447, thở máy không xâm lấn 359, thở máy xâm lấn 509, ECMO 21. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 75 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 47, Bình Dương 11, Đồng Nai 5, Tiền Giang 3, Long An 2, An Giang 2, Bình Thuận 2, Cà Mau 1, Kiên Giang 1, Đồng Tháp 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 83 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.344 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm so với thế giới. Tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ so với châu Á. Tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 29 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 18 tháng 10 có 1.522.598 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 64.992.488 liều, trong đó tiêm một mũi là 46.493.751 liều, tiêm mũi 2 là 18.498.737 liều. Về diễn biến dịch tại tỉnh Phú Thọ, đến nay xác định 3 chùm lây nhiễm trong cộng đồng, trong đó chùm Lâm Thao, Chu Hóa chiếm số mắc nhiều nhất. Đến nay, tỉnh Phú Thọ chưa xác định được nguồn lây ban đầu. Hiện nay, tỉnh Phú Thọ đã tăng tốc triển khai tiêm vaccine trên địa bàn huyện Lâm Thao.